Bây giờ là khoảng 5 giờ chiều và hôm nay là ngày thứ hai mình không dùng điện thoại và internet. Nhưng mà mình vẫn sạc điện thoại ở đây. Sạc điện thoại để tối cầm điện thoại chơi game. Tối ở đây ban đêm thì không có khi mà về giường ngủ rồi á thì không có gì để làm, thì có cái điện thoại cũng sẽ đỡ chán một xíu. Nhủ lòng mà sẽ không xài điện thoại, thật sự mà nói 1-2 ngày vẫn chưa quá nhiều thời gian để tạo thành thói quen. Bây giờ chắc là mình sẽ đi tắm một xíu, tắm sớm chứ không để tối là lạnh không tắm nổi đâu. Tắm xong rồi đi ra ngoài kia nấu cái gì đó để mà chuẩn bị chiều nay ăn cơm với mọi người. Mỗi người sẽ phụ trách nấu một món, mình còn một xíu thịt heo, một miếng thịt bò và một số rau củ ngoài vườn. Đang suy nghĩ không biết nấu gì, chẳng lẽ nấu thịt kho tiêu. Lên trên rừng núi nấu thịt kho tiêu không biết có hợp lý hay không nữa. Nhưng mà chắc chỉ có món đó thôi. Chứ hồi sáng là đã nấu canh rau củ rồi nè. Xong rồi làm salad, thịt bò dầu giống rồi. Rồi tí xíu nữa tính, bây giờ đi ra sau tắm đã. Nãy giờ nằm lười như một con mèo. Bây giờ mình đang cầm rổ để đi ra ngoài vườn chanh dây. Hái chanh dây. Cái vườn chanh dây này để ý từ ngày hôm qua rồi, rất là nhiều trái. Mình có thể đi vào từ hướng này, để cái rổ dưới đây đã. Đấy, chín mùi luôn. Ôi cái này không cần hái luôn, nó sẽ tự động rụng ra. Đây là cái bông của cây chanh dây này. Sao nó không ra ta? Nhiều trái quá. Cái này các bạn không cần phải pha nước đâu. Cầu kỳ mình nếu mà muốn ăn liền mình có thể cắt làm đôi, bỏ miếng đường vào ăn cũng rất là ngon. Mấy trái trong đây chín nhiều lắm luôn nè. Ở dưới kia nữa kìa. Hái một ít thôi, những trái nào mùi mới hái. Chừa lại ngày mai có cần thì ra hái tiếp, để cho nó tươi á, chứ còn hái nhiều quá để lâu nó cũng sẽ bị héo mất. Ở dưới đây có mấy trái xấu xấu. Trái này hơi thẹo một xíu. Trái này lại một trái bị thẹo nữa. Ê, trong kẹt này có một trái đang trốn. Mày hả bưởi. Một em bên cạnh. Đấy. Hái chanh dây hình như đây nó có cái đài nè. Nó có cái đài trái này, mình chỉ cần bấm cái đây, bẻ ngang là được. Đó, là nó sẽ ra, không cần phải giật mạnh. Nãy giờ hái mấy trái mới có kinh nghiệm để mà hái. Đấy, các bạn thấy ở đây nó có một cái đài trái chính giữa. Cái cuốn không? Mình sẽ bấm vào đây, bẻ ngang qua là nó sẽ gãy. Đấy, không cần phải giật mạnh hay là kéo nó sẽ bị tước hoặc nó hư cái dây trên dây mất. Nãy giờ mình hái cũng được đủ để mà pha một ca nước chanh dây rồi. Hoặc là cái này mình có thể cắt làm đôi, bỏ miếng đường vào rồi ăn không như vậy cũng rất là ngon. Chanh dây chín cây luôn nên vị nó sẽ rất là đậm. Ở đây còn có rất là nhiều nè, nhưng mà sẽ để dành. Mấy cái trái mà hơi hùm này thì cũng có thể để dành lại, để mai mốt gì khi mà cần thì hãy ra hái. Chứ hái sớm đem vào trong đó nó cũng héo mất hả. Nhìn mấy trái ngoài kia đã ha, giống như trong phim Hồ Lô Biến á. Mấy trái hồ lô đang treo lủng lẳng vậy đó. Nhưng mà còn xanh lắm, mấy trái đó còn lâu lắm mới chín. Ở trên đây khu vườn rất là thích nha. Mọi người có thể ra hái rau ăn, hái trái cây vào ăn, hoặc là ngồi đây để mà trò chuyện. Bây giờ mọi người đi nghỉ trưa hết rồi, có một mình ở dưới bếp thôi. Ôi, mấy con ngỗng nó lại kêu rùm trời. Cái này á, nếu mà bạn nào không ăn chua được thì sẽ không ăn đâu, tại vì nó rất là đậm vị. Chỉ cần bỏ một xíu đường vào trong đây thôi, xong rồi ăn rất là đã. Trời ở đây nó lạnh lạnh rồi.
Em ăn cái này rất là thích, không cần phải bỏ đá hay là làm nước gì đâu. Chanh dây chín cây á nên vị nó rất là đậm, hơi chua xíu. Để mình bỏ hơi ít đường. Dâu tây ngâm với một ít lá rosemary, xong rồi để cho nó ra nước như vậy, uống rất là mát và nó sẽ hơi thoang thoảng cái mùi của cái lá rosemary. Không biết tối nay sẽ ăn gì. Trong tủ lạnh thì còn một miếng thịt bò, một miếng thịt heo. Ngoài vườn thì có rau. Khó ha. Khó nhất là cái việc mà suy nghĩ là phải đi ăn cái gì hoặc là chiều nay nấu món gì. Hồi xưa lúc mà còn là sinh viên á, mỗi buổi chiều mà đi chợ nấu cơm là phải ngồi suy nghĩ mua cái gì nấu cái gì, mặc dù ngoài chợ có rất là nhiều rau củ quả, rất là nhiều loại thứ để mình mua, nhưng mà mình vẫn kiểu trong đầu không thể suy nghĩ ra được cái món ăn nào cụ thể hết. Chiều nay mình sẽ kho thịt, tại vì mình còn một miếng thịt heo nạc vai. Cắt nhỏ ra trước, xong mình sẽ trụng sơ lại vào nước sôi, tại vì thịt này bỏ tủ lạnh á, cho nên nếu mà để không như vậy kho thì nó sẽ hơi hôi. Trụng sơ cho nó thơm thịt hơn. Ngọc Lan anh hãy cho em. Mình sẽ ướp trước cái thịt này một xíu sữa đặc. Thịt này là mình đã trụng qua một phần nước sôi rồi nên các bạn thấy nó hơi tái tái. Trụng sơ qua thôi, nhúng qua nước sôi thôi là đã vớt ra được rồi. Thịt heo thì mình không nên bỏ nước mắm hoặc là muối vào ướp, tại vì ướp như vậy sẽ bị cứng thịt, cho nên mình sẽ ướp trước phần sữa đặc và ớt, một xíu ớt ở đây, hành tím là được rồi. Tí xíu nữa sẽ nêm nước mắm sau. Bỏ vào đây một xíu tiêu nữa. Xong mình sẽ ướp ở đây khoảng tầm 30 phút. Mình sẽ cho xíu dầu ăn vào và làm cái màu caramel từ đường. Đây, mình có đường ở đây. Đây là bước kiểu như là dễ thất bại nhất. Tại vì nếu lỡ tay thì đường sẽ bị đen mất. Hoặc là nếu để nhiều đường quá thì cái món của mình nó bị ngọt mất. Đang lo không biết là cái nồi có chứa được hết bao nhiêu để thịt hay không. Ít thôi, tại vì trong cái thịt heo của mình đã có mỡ rồi, đủ để mà mình làm cái màu caramel thôi. Đây là dầu ăn bình thường thôi, nhưng mà ở trên đây lạnh quá nên nó bị đông lại, giống như là mỡ heo vậy đó. Hồi sáng mình cứ tưởng đây là chai mỡ heo không à. Để lửa nhỏ thôi. Và cái đây là cái lúc mà chuẩn bị đổi thành màu caramel, các bạn sẽ thấy là đường bắt đầu tan và nó hòa vào trong dầu. Khi mà thấy nó chuyển sang màu vàng vàng nâu nâu là bắt đầu bỏ thịt vào là vừa. Giờ mình sẽ bỏ vào đây. Ôi, vừa đủ. Cứ sợ là cái nồi này không đủ, nhưng mà hơi nhỏ. Cái màu caramel vẫn còn hơi lợt ha, là do hồi nãy mình thấy cái đáy nồi nó hơi nâu nè, nên mình sợ nó cháy mất nên mình bỏ vào hơi sớm, thành ra cái thịt nó vẫn không có màu đẹp cho lắm. Tại vì cái nồi đất tí xíu nữa nó sẽ cháy mấy cái cạnh, nó sẽ ra thêm màu đen nữa. Thông thường thì thịt heo á mình sẽ không có ướp nước mắm hoặc là muối lúc mà ướp, tại vì cái độ mặn nó sẽ làm cho thịt bị cứng, cho nên thường lúc đó mình chỉ ướp đường hoặc là ướp một ít mật ong hoặc là sữa đặc, xong rồi sẽ để cho nó nghỉ
qua đêm hoặc là trong ngăn mát, hoặc là nghỉ khoảng nửa tiếng rồi bắt đầu kho. Khi kho mình bắt đầu nêm muối hoặc là nước mắm vào thì thịt nó sẽ mềm và nó sẽ đỡ bị cứng hơn. Còn cá thì ngược lại nha, mấy con cá mà nhỏ nhỏ mà bạn nào muốn cá nó cứng lại thì nên ướp nước mắm hoặc là ướp muối, thì cá nó sẽ cứng lại thì lúc kho nó sẽ ngon hơn. Rồi mình sẽ chờ một xíu cho thịt nó sẽ rút nước lại rồi mình nêm lại. Vậy là giống hôm bữa trước, bữa trưa đầu tiên em ăn đúng không? Đúng. Dạ. Hôm nay là mình Nhưng mà hôm nay có nấm không? Hôm nay có nấm với lại mình có cá. Dạ. Trước là nấu chay với đậu hũ thôi. Dạ. Đây là rau vừa mới nhổ ngoài vườn vào luôn, để mà chấm với lại thịt kho ăn cơm. Không phải đâu em, đây là thịt vai nên anh phải cắt như vậy. Anh mà cắt nhỏ nên nó sẽ rớt mỡ ra. Nè anh cắt bự mà nó còn rớt mỡ này, thấy không? Nhưng mà mình có kiểu cắt mà nó không rớt mỡ ra mà. Vậy hả? Anh còn miếng thịt, tí xíu sẽ đưa em cắt giùm. Em mà cắt được có nghĩa là gu của anh như vậy. Ôi không á, bây giờ nó đã bắt đầu chuyển sang màu của thịt kho. Sẽ bỏ vào đây một xíu đậu hành. Có điều cục thịt sắc hơi bự thôi. Hãy có nó sệt ra đây nè. Đấy, món này dùng để ăn cơm. Lát nữa rắc miếng tiêu nữa là ăn được rồi. Có ớt rất là nhiều nha. Giờ mình sẽ cắt một xíu hành lá ra và mình sẽ nhắc xuống, không bỏ thêm tiêu nữa, tại vì trong đây khi ướp đã bỏ rất nhiều tiêu rồi và nó hơi cay rồi. Bỏ xíu hành lá nữa là xong một bữa. Rồi. Tắt bếp. Bây giờ cái nước nó cũng sền sệt ở dưới nè. Rồi mình đem cơm ra để ngồi ăn cùng với mọi người đằng kia. Đây là mâm cơm của nhà bên mình, còn đây là mâm cơm của nhà hàng xóm. Nhìn có vẻ hoành tráng hơn gấp mấy lần. Ở đây có mấy trái cà chua bi nhỏ xíu, vừa mới hái được ngoài vườn nè. Đấy. Giờ sẽ chuẩn bị ăn cơm cùng với mọi người, trời tối rồi. Ủa cái đông miệng là mới ăn cơm. Thiệt ngon lắm Phương ơi. Thiệt hả chị? Thôi nghe miền Tây luôn á. Nghe lời khen của chị là em yên tâm rồi đó. Ngon ghê luôn á. Ngon ghê luôn. Khen cũng theo kiểu miền Tây nữa là ngon thấy ghê. Vừa mới ngủ dậy, đánh răng rửa mặt này nọ xong xuôi thì trời bắt đầu đổ mưa. Hôm nay là ngày cuối cùng mình ở đây, còn vài tiếng nữa thì bắt đầu về lại thành phố Đà Lạt rồi. Cũng thấy hơi tiếc nuối, kiểu mình ở đây mình cũng quen được một số người bạn mới nè, rồi cũng bắt đầu quen dần với cuộc sống ở đây, cảm thấy không khí rất là thích và mọi người ở đây cũng rất là đã. Ôi mọi người mà rất là đã, dùng từ ghê quá. Bây giờ mình sẽ đi ra ngoài khu sinh hoạt chung ngoài kia, bắt đầu kiếm cái gì đó ăn sáng. Thông thường ở đây thì chị chủ nhà sẽ chuẩn bị đồ ăn sáng hết cho tất cả mọi người, nên sáng thì cứ xuống bếp mở cái lồng bàn ra thì sẽ thấy đồ ăn sáng trong đó. Ở đây có một cái xưởng mộc, mình sẽ làm một cái gì đó nho nhỏ để mà gửi lại làm kỷ niệm cho chị chủ nhà. Rồi trưa sẽ bắt đầu soạn đồ để mà về lại trung tâm thành phố. Ôi mọi người vẫn chưa thức hay sao rồi? Cứ nghĩ là mình đã dậy trễ nhất rồi.
Sáng nay sẽ ăn sáng bằng món cháo lá dứa và cá khô ở đây, cá khô quẹt ở đây. Nó bị kẹo lại đúng không? Đúng rồi, trời lạnh nữa này nên nó kẹo. Bỏ bếp đúng cái vậy lại. Không sao đâu, vẫn còn lấy được. Cá mua ở Phú Quốc đấy. À. Đó. Lại ngồi đây ăn sáng. Sáng nào cũng sẽ có 2 ly nước như vậy. Một ly hôm nay là dâu tây và rosemary, còn bên đây là lá dứa và rosemary. Uống rất là thơm, cái kiểu dịu dịu. Tối hôm qua mọi người đốt lửa trại hơi khuya nên chắc là sáng nay vẫn còn ngủ say. Chỉ có không có ai, vẫn chưa thấy ai ra đây ăn sáng cả. Nó dính quá. Mình sẽ thử. Cái cá cơm này nè, nó cứng lại á, ăn rất là ngon, rất là thơm tiêu. Và cái cháo là thơm lá dứa nữa. Mấy hôm nay trời mưa nhiều nên xà lách nó cũng không được tốt. Tại vì mưa xuống thì nó sẽ rất là dễ bị úng. Dọc bên đây nè, mọi người có thể thấy là lavender. Rất nhiều hoa lavender. Cà chua bi là cái hàng này là cà chua. Đây, trái nhỏ xíu à. Nhỏ nhỏ xinh xinh. Để ăn thử xem đã. Chua quá. Con chó này tên là Lượm thì phải. Lượm. Mấy con chó ở đây hiền lắm. Con này tên là Lượm vì chị chủ nhà bảo là Lượm nó ở ngoài cổng á, cho nên đặt tên nó là Lượm luôn. Con này tên gì quên rồi. Con này tên là... Con tên gì vậy con? Không nhớ rõ tên nữa, để nhớ lại nha. Không nhớ rõ, tí xíu này sẽ hỏi tên lại. Ở đây có 7 con chó, 6 con chó đực và chỉ có một con chó cái nhỏ xíu thôi. Con chó con nhỏ nhất là con chó cái, còn lại mấy anh chàng đây toàn là đực rửa hết. Gì vậy? Đang quay phim mà tự nhiên đi cắn mông. Gì vậy? Rồi, đi qua bên đây là một cái khu vườn lớn hơn. Đây dâu tây, chả có một trái nào hết. Hy vọng là đi vào trong kia sẽ tìm được một trái dâu tây. Bên đây là như một cái dàn dây bí, rất là tốt luôn nha. Kia còn vài cái bông vừa mới nở kìa. Mình sẽ đi vào trong đây mình tìm có trái dâu tây nào không. Nó nở bông thôi. Đấy, nhưng mà vẫn không thấy. Có trái nhưng mà còn sống nhăn răng. Đây, sống quá. Kia có bông bí nữa kìa. Sáng sớm ra đây hái đọt bí vào xào ăn cũng ngon lắm. Hình như mình vừa mới nhìn thấy một trái dâu tây chín. Để mình sẽ đi vòng qua.
Mày hả dâu tây, nằm mơ mới trốn được anh nha. Anh sẽ bắt được mày. Rõ ràng là mình mới vừa nhìn thấy mà. Đâu rồi ta? À đây. Không chín lắm. Nhưng mà ăn được không ta? Chắc không sao đâu. Một trái dâu tây trắng nhách. Vẫn không nhìn thấy thêm trái nào. Đây cũng là dâu tây luôn. Đây. Bình thường mà vào mùa nắng á thì dâu tây nhiều lắm. Hái mỏi lưng, trái này bị thúi rồi. Chỉ có một trái nhỏ nho mà cũng bị thúi nữa, bị úng mất rồi. Trả lại cho mày đó, không thèm đâu. Lúc mà nắng nhiều á, mùa mưa như vậy dâu ít lắm. Không có nắng thì dâu nó không có ra bông ra trái nhiều. Các bạn thấy mình ở đây mấy ngày luôn mà nắng hầu như rất ít. Hiếm hoi lắm mới thấy được nắng khoảng vài giây thôi, xong rồi lại tắt mất. Ôi cái bông bí bự này. Bự chảng luôn. Bí này là bông bí đực. Không có cái phần trái ở đây, cái bầu trái đó là bông bí đực. Còn nếu có bầu trái mới là bông bí cái. Mình sẽ ăn thử trái dâu xanh lét này. Mình nghĩ nó sẽ không ngọt lắm đâu, nhưng mà vì thèm dâu mình cũng sẽ ăn thử. Mình sẽ lên kia mình xin thêm một hũ muối tôm hoặc là muối ớt gì đó ăn chung mới có họa may mới ăn hết được trái này. Siêu chua luôn. Đang thèm dâu, ăn trái dâu vào cái hết thèm luôn. Ở đây là xà lách, nhưng mà rất là tươi. Đấy. Này gọi là xà lách mỡ thì phải. Bên đây là cái vườn khoai lang. Đây là gừng nè. Mấy cây gừng. Khoai lang này mọi người có thể ngắt đọt á, vào xào tỏi ăn ngon lắm. Ngắt đọt này xong mình vào luộc sơ, mình trụng sơ qua nước sôi xong rồi xào lại với tỏi. Siêu ngon luôn. Đây là một trong những món ở dưới quê mình hồi xưa mình rất là thích. Một dây bầu. Già rồi mà không ai hái vào hết. Một trái, hai trái, rất là nhiều trái nhỏ nhỏ nữa. Mà đây có một trái già rồi nè, không ai hái hết. Bây giờ thì lên trên đây là còn một mảnh vườn nữa. Ê, có trái này. Trời ơi, ngon quá. Vừa mới chín cây luôn. Mình sẽ ăn thử. Chua chua ngọt ngọt, với lại rất là thơm. Đây nè. Đấy. Nhỏ quá. Cái trái hơi nhỏ nên ăn không đã lắm. Chua chua ngọt ngọt. Rất là hên là vì ở trên đây cái cây này nó mọc khúc ở phía trên này. Mọi người thường chỉ ở phía dưới cái vườn rau ở dưới thôi, cho nên mình đã lên đây tàn sát, ăn sạch sẽ hết những trái còn sót lại, kể cả non lẫn già. Đây là cây trà, nguyên một dãy luôn. Ở trong nhà là mọi người đang ngồi ăn sáng. Núi rừng xong rồi đáp rồi cứ xay đi, xay free labor đi. Cái xay là đầy cửa, cái xay minh và cái xay Chuyển trách nhiệm
xoay lại cho mấy bạn nam. Kenya là tên của cái vùng. Giống nó là giống Arabica. Vùng Kenya. Rõ. Rồi hết rồi. Rõ ràng là cái này là em làm nên nó ngon hơn hồi nãy nhiều. Ủa không ngon là mình phải chê. Đúng rồi. Đây là xưởng gỗ và mấy em chó đang ngủ ở đây. Giới thiệu mọi người, đây là em Lạc. Còn đây là... em này là em Lượm. Em này là em Thóc. Còn ở trong kia là em Lem. Vì nó màu trắng mà nó hay bị lem nên đặt tên là Lem. Mình đoán vậy thôi chứ mình cũng không chắc. Con này đúng là biển luôn. Trong kia là em Lạc kìa. Em Lạc có nghĩa là hồi xưa em bị đi lạc vào trong này nên chị chủ nhà đặt tên là Lạc. Mỗi con ngủ một góc. Đừng liếm nha. Mình đang vẽ một con ngỗng để mà tặng lại cho chủ quán. Đó, mình đang vẽ răng nanh vào. Vì mấy con ngỗng này rất là đáng ghét. Nó hay rượt mình cho nên mình sẽ không vẽ nó đẹp đâu. Vẽ thêm một cái mục ruồi cho nó nữa. 2 con lận. Một con bên đây nữa. Con bên đây thì mình nó sẽ đi xuôi xuống. Chớ rồi vẽ xấu quá sao giờ. Đây là mặt nước. Con này cũng có răng nanh luôn. Bên đây là con ngỗng đực, còn đây là con ngỗng cái. Ồ, cái này anh độ đấy hả? Độ đẹp đó. Cái ở giữa cái màu đó là cái gì? Phương vẽ thua mấy đứa lớp 2 khác luôn á Phương. Trời ơi. Mình đang gọt mấy cái cạnh gỗ này cho nó mềm cạnh lại. Cái này quan trọng nhất là mình phải gọt theo cái thớ gỗ, mình gọt ngược lại nó sẽ bị xước mất. Con ngỗng xinh đẹp của mình sắp hoàn thành rồi. Tí xíu nữa mình sẽ tô màu cho nó nữa. Hơi lâu một xíu. Gỗ này nó mềm lắm. Nếu mà đục bằng búa thì nó sẽ bị tước hay là nó hư hết. Sau khi mà cắt gọt, tỉa, vẽ thì mình đã được tác phẩm sơ bộ như vậy rồi. Bây giờ mình sẽ dùng màu nước. Màu nước ở đây để mà tô lên mấy cái con ngỗng xinh đẹp của mình.
Vậy là xong, cuối cùng mình cũng đã hoàn thành tác phẩm. Mình có dán một cái cục cây phía sau cho nó có thể đứng được nè. Và mình sẽ để nó ở đây. Ngay chỗ này là những cái quà tặng của những người khách đã đến đây tặng lại cho chị chủ nhà. Đây có con voi nè. Đấy, và con quỷ ngỗng của mình là nổi bật nhất. Dễ thương không? Đấy. Đó, vậy là xong. Giờ mình sẽ về phòng để mà dọn dẹp hành lý rồi về lại thành phố Đà Lạt. Kết thúc ở ẩn trong rừng sâu, không điện thoại, không internet. Nhìn kỹ lại thì cái này hơi bị thất bại một xíu, tại vì mình có vẽ cho mấy con vịt có răng nanh nữa, nhưng mà nhìn răng không được rõ cho lắm. Mắt của tụi nó thì mình cố tình vẽ cho nó ác, nhưng mà hơi bị lem nên thành ra nhìn giống như bị bầm, bị ai đánh bầm mắt vậy đó. Nhưng mà không sao, tổng thể thì nhìn chung tụi nó vẫn rất là ác. Cho nên mình sẽ để đây để nhắc nhở mọi người khi đến đây nhìn thấy cái bức tranh này thì sẽ biết là ở đây có mấy bầy ngỗng rất là hay rượt theo mình. Vậy nha. Tạm biệt Thóc. Tạm biệt Lạc. Tạm biệt Lượm và Lem. Mấy em đừng có mê ngủ nữa nha. Tạm biệt luôn mấy mẹ ngỗng hay phá giấc ngủ của mình mỗi sáng. Hãy đợi đấy, lần sau tôi lên là tôi sẽ lại báo thù. Cảm ơn chị chủ nhà vì đã đãi tụi mình những món thịt ngon. Cảm ơn những thành viên của khu trại. Cảm ơn vì đã đón tiếp tụi mình như một gia đình. Cảm ơn nơi này vì những tháng ngày bình yên và giản dị. Cảm ơn vì những người bạn mới và những phút giây cười nói hết mình. Cảm ơn. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở một ngày đầy nắng. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.